Rồi em Thịnh Zippo xin chào anh em nha. Chúc anh em buổi chiều vui vẻ an lành ấm áp nha anh em. Rồi hôm nay thì em có lên tiếp 10 cây mười mấy cây sao anh em. Lên gửi đến anh em tham khảo nha. Rồi quy tắc giao dịch bên em mà nhận đặt cọc để hàng nha anh em. Chịu hàng đủ thì em bao ship nha. Anh em nhớ cái vấn đề đó nha. Vấn đề cọc với hàng nha anh em. Còn hàng anh em nhận nếu mà không có đúng mô tả em cứ hoàn về cho em trả tiền cọc lại cho, không sao hết. Rồi em xin phép lên hàng luôn nha anh em, không để anh em chờ lâu nữa. Lên hàng luôn anh em ơi. Cây đầu tiên thì em lên cây mồi thuốc đấy ha. Cây mồi thuốc trước đi, từ từ nâng giá trị Zippo từ từ lên ha. Bây giờ lên hàng mồi thuốc trước ha. Em đi từ thấp đến cao nha anh em. Rồi cái này là mã vàng nha anh em. Mã vàng sản xuất 2014. Tình trạng là qua sử dụng nhưng còn khá đẹp, em vệ sinh rất là đẹp luôn. Bánh xe cực kỳ bén luôn ha. 2013, vỏ 2014, lệnh 1 năm nha anh em. Rồi tất cả hoạt động tốt nha. Cây này về mồi thuốc là bao ngon luôn anh em ơi. Mã vàng nha anh em. Không cắn không móp. Âm chuông. Rồi cái này em xin phép giao lưu với anh em. Giá cũng rẻ thôi, không cao đâu. Mã số 1 330 thôi, 330k nha anh em. Mã số 1 tổng thể không cắn móp nha, ruột đẹp vỏ đẹp. 330. Tiếp theo lên cây số 2. Một cây Zippo cốt Barat nha anh em. Cốt Barat được mạ hồng nữ tính nha. Hồng nữ tính này, cốt Barat tình trạng rất là đẹp luôn. Rồi sản xuất 2011, vỏ cục trùng 2011, ruột đẹp nha anh em. Tất cả nguyên zin nha anh em. Cái này thì anh em không thích lớp sơn thì anh em về anh em xả lớp sơn này ra cây Barat riêng nha, ra cây đồng rin. Đó. Rồi cái này cũng không có gì để mô tả nha, không cắn móp nha, lớp sơn còn rất là đẹp luôn. Về xả cái màu hồng ra là nó ra Barat riêng thôi, ra đồng rin. Giá yêu thương luôn anh em, ruột đẹp nha anh em. Nguyên zin chưa qua sửa chữa thay thế nha. Âm khá hay luôn. Cái này giao lưu anh em bao nhiêu đây? Mã số 2 330 luôn anh em ơi. 330 nha anh em. Lời lối vệ sinh em đến làm hết cho anh em luôn rồi. 330.000 thôi. Giờ cho anh em mỗi thuốc. Rồi tiếp theo một cây chủ đề rất là hay luôn, nhưng mà chủ đề gì em không biết. Em thấy cái diêm chủ đề rất là đẹp luôn. Đây để em coi. Cái chữ này là chữ đắp nổi nè ha. Đắp nổi nha. Chữ đắp nổi. Khắc ăn mòn axit ngược. Axit ngược lại ngược lên, nó nổi lên ha. Lề lối ok.
Chrome bóng. Tình trạng có dăm trên nắp nha anh em, nó dăm kiểu như mấy dòng xưa vậy đó. Rồi âm 2 2004 nha, lệch 1 năm cho phép nha anh em, gột cái là đẹp luôn, nguyên zin nha anh em. Bánh xe 2 bán, bánh xe tầm khoảng 8/10 nha. Nói chung còn quẹt, còn quẹt rất là ok luôn. Anh em không thích thì em sẽ thay bánh xe luôn cho ha. Còn để gì mồi thuốc vẫn được, em bao anh em mồi thuốc luôn. Trước khi chốt em sẽ châm xăng test cho anh em rồi mới gửi hàng nha anh em. 05 nha. Mã số 3 360 nha anh em. Rồi tiếp theo lên cái này. Một cái Zippo gọt búa. Đây là cái đường dây kéo nha anh em. Nó hãng nó dí như đường dây kéo vậy đó ha. Bị phôi phai nha. Nguyên zin. Bánh 9/10. Quật mờ giai đoạn nha anh em. 9x là có chặt góc rồi nha anh em. Đó. Bánh 9/10 nha anh em. Lòi xéo nha. Đít lòi chữ xéo. Tình trạng dưới đáy nó có bị dăm cắn nha anh em. Có búa zin hãng. Anh em không thích bánh xe này em sẽ tha bánh xe cho anh em luôn nha. Cây số 4. Năm 70 nha anh em. Do là tình trạng nó có bị cắn nè, có bị phôi phai, nhưng mà lòi xéo giá 570 nữa rất là ok nha anh em. Về cái này em thay bánh xe cho anh em luôn ha. Thay bánh xe mới luôn, mọi thuốc cho nó êm tí. Được cây lòi xéo, đít lòi chữ xéo, giá 500 mấy rất là ok luôn ha. Mã số 4 nha anh em, 570 nha. Rồi, tiếp theo thì em sẽ lên cho anh em cây Chrome bóng HB. Đầu bằng đít bằng. Cây này là cây chu niên 3297 nha anh em. Lúc trước nó có em mà lem 60 thợ hay sao á. Bánh xe bán. Rồi gục mờ giai đoạn luôn nha anh em. Ý 3297. Để em coi lại coi. Đây. X nha anh em, đây chữ X nha, có chữ X nha. Chữ X nha anh em, X 94, 95, 96 nha. Nó hơi mờ thôi nhưng vẫn thấy nha anh em. 94, 95, 96 ha. Rõ nha. Ruột này nó hơi mờ nha, nhưng mà nhìn vẫn thấy nha anh em. Để giá một thuốc cho anh em luôn ha.
Cây số 5. $700 anh em nha. $3297 nha anh em. Rồi, mã số 6 luôn. Mã số 6 là một cây Zippo. Cây này thì nó bị mờ một đáy nha anh em. Hai 5171191 ha. Cây này là cây 50 53 53 54. Nói chung là nó bị mờ một đáy là lỗi của hãng nha anh em. Nhưng mình bỏ qua cái vấn đề vỏ đi, mình tính cái guộc nè. 2N17191 ha. Back bend nha anh em. Bánh xe còn bán nha. Rồi em bán cái guộc tặng cái vỏ nha. Anh em về có vỏ xưa thì gắn vô cái này full thép nha anh em. Cây số 6. Cây số 6 1 triệu 200, 1 triệu 2 nha anh em. Bán cái guộc thôi là đã hơn 1 triệu rồi. Cái guộc này làm gì dưới 1 triệu được anh em. Rồi số 6 1 triệu 2 nha. Rồi tiếp theo lên cây số 7 đi ha. Đây là 20329695 nha anh em. 20329695 là 51 53 51 52 hay 51 53 vậy đó. 51 52 nha anh em. 50 51 hay sao? 50 20329695 là 50 53 50 53. Đúng rồi. 50 52 50 53 em quên tiêu rồi. Em là dịch sổ sách ra mới nhớ, như giai đoạn từ 50 tới 52 hay sao á. 50 52 hay 50 53 vậy đó. Là batch là 20329695 nha. Rồi. Guộc là 20329695 nha anh em. Đây có bị 2M tí. Hai không ba nhìn kỹ thấy nha anh em. Đây là 203 đây ha. 26 à. Khúc này 2M tí ha. Em bán giá một khúc cho anh em luôn. Full thép nha anh em. Dòng xưa cũng có âm nữa hả. Đây tình trạng bên ngoài đấy nha anh em. Nó là gì nha, full thép nha. Mọc có 2M trưởng giai đoạn. Mọc này cũng có 2M luôn nha anh em, nhưng mà nhìn thấy nha. Đó. Tình trạng sao em bán với cái giá tiền đúng với tình trạng của nó nha. Nếu như cái chỗ này nó không bị mờ
rơi vào tầm 1.700 1.800 anh em, nhưng mà nhìn vẫn thấy nha anh em, nhìn ở ngoài vẫn thấy nha. Đây có bị hay hở liên tí em khắc phục lại. Nó tình trạng của nó là như vậy đó. Rồi mã số 7 nha anh em. Đây hở tí em khắc phục lại. Rồi tiếp theo thì em sẽ lên cho anh em một cây bản kỷ niệm 60 năm thành lập hãng Zippo 3292. Nè mã là mã Midnight nha anh em. Midnight. Đây có bị cắn nhẹ điểm ha. Anh em không thích cái màu Midnight này thì lấy tẩy sơn á, tẩy nó ra lớp chrome phi xước. Cuộc còn rất là đẹp luôn. Rồi cuộc chẳng thấy nha anh em. 92 chuẩn nha. Ồ, còn xăng luôn. Cầm xăng dữ. Rồi, một của đó là chu niên 3292 nha anh em. Chu niên 3292 nha. Cây số 8. Số 8 mà triệu mốt, chu niên 3292 nha anh em. Triệu mốt, bản kỷ niệm 60 năm thời. Quá rẻ anh em. Đây có bị chóc lớp Midnight nha anh em. Anh em về anh em lấy tẩy sơn tẩy ra một cái là nó ra cái lớp bờ ở cái lớp chrome bóng ở chrome phi xước nha. Giống như em có bán lúc trước, em có bán cây hình như là La Mã 600.000 anh em. Nó gan như cây này thôi, nhưng mà cây này nằm trên dòng chu niên 92. Em cũng tẩy sơn ra thì nó sẽ ra lớp ở trong, nó có lớp chrome rất là đẹp luôn, sáng bóng luôn. Số 8 nha, triệu mốt nha anh em. Rồi tiếp theo lên cây số 9, một cây camel. Đây, ngầu quá ngầu luôn. Emblem nha anh em, emblem full nắp nha, camel nha, chủ đề camel zin hãng nha. Tình trạng cây này rất là đẹp luôn, sản xuất năm 97 ha. Tình trạng là dạng như là light new nha anh em cho là light new đi ha. Ồ, guộc rất là đẹp luôn, 97 luôn, nguyên zin chưa qua sửa chữa nha anh em. Một cây camel. Cho em ghi mặt này đi. Cây số 9, triệu mốt nha anh em. Triệu mốt cho cây số 9 nha. Tình trạng light new nha anh em. Rồi tiếp theo lên cây số 10 nha anh em. Bóc zin của nó nha anh em, bóc zin đi theo nó nha.
zin, một cây Zippo, đít lồi chữ xéo nha, đít lồi chữ xéo, sản xuất năm 91. Tình trạng lai niêu nha anh em, nó chưa gọi sử dụng đâu mà em cho nó là lai niêu thôi ha, tại nó có bị chày chỗ này là không gọi là niêu được nha. Lai niêu chưa gọi sử dụng đâu. Rồi gục mời giai đoạn nha anh em. Đây em coi có chặt góc chưa. Rồi cái này chặt góc rồi nha anh em. Vì anh em nhìn thì có thấy không nè. Ở đây là chặt góc rồi nè. Chặt góc mở giai đoạn là 59S nha anh em. Chuẩn nha. Rất là đẹp luôn, lớp mạ vàng rất là đẹp luôn. Dao bén à. Ồ, dao bén ghê luôn. Sinh tồn nha anh em, với sinh tồn mạ vàng. Cây số 10. Cây số 10 em để cho anh em là 3.800.000. Ba triệu 8 nha anh em. Giá dòng sinh tồn full box kiểu này thì không dưới 4.000 nha anh em. Nhưng mà em lấy về rẻ thì em bán rẻ cho anh em nha. 3.8 triệu nha. Rồi tiếp theo nhân vật chính đây, chùm cuối đây. Một cây Zippo, cái này là tướng cớp Rubin nha anh em. Rubin thì cái dòng súng cũng có nhiều rồi, cái dòng còng nằm trên cái Jeep thì cũng có nhiều rồi, nhưng mà đặc biệt cái dòng này thì em từ đó giờ em mới thấy cái dòng này luôn, giá trị rất là cao nha anh em. Nói chung cái dòng còng á, cái dòng còng mà dòng còng nằm trên cái Jeep á, anh em cũng đã biết rồi ha, là nó cũng 1.8 triệu tới 2 triệu một cây rồi, nhưng mà nó mới nha, mới. Còn cái này nó cũng mới luôn, sổ sách nó đầy đủ luôn nó, nhưng mà cái độ hiếm nó cái độ sưu tầm ra để anh em đáng chơi lắm, sưu tầm giá tiền đáng chơi lắm anh em. Đây em bóc ra em review cho anh em xem ha. Đây là một cái móc khóa nè, đây sẽ có một cái móc khóa nữa đó. Đây sẽ mở về đây đó, lấy zip ra, full box của nó, No 10167 nha. Tình trạng là sản xuất năm 99, tình trạng new nha anh em, new full box nha. Là mã 1999. Đây gột rất là đẹp luôn. Em bỏ vô đây bảo quản.
Bộ sưu tập của anh em chưa có cái này thì anh em chốt cái này về, số lượng có hạn nha anh em chỉ có một cây duy nhất thôi. Nhưng mà cây này cũng là không biết anh em có thấy cái dòng này chưa, nhưng mà em chưa thấy rồi đó, em mới thấy lần đầu tiên luôn á. Gặp cây này thì bích giá lẹ về, nếu như được cũng được gì để chơi cũng ok ha anh em. Rồi đây bóc của nó đây, biết gì đây, cái bọc để đựng cái zip đó, tại sao đi bọc của nó đây, sẽ đựng vô đây đó, mình đút vô đây. Đây, bỏ vô đó, new full box nha anh em. Đây chữ gì đây, mã vạch gì nè anh em, số điện thoại bên kia. Rồi cây này em giao lưu với anh em là bao nhiêu đây? Cây số 11 2,5 triệu nha anh em, 2,5 triệu, giá mềm không anh em. Cái cây còng trên cái dép nó cũng đã 2 triệu rồi, cái này nó hiếm. Rồi 2,5 triệu nha. Rồi anh em ưng cây nào mình chụp màn hình gửi của em nha mấy anh em. Em chân thành cảm ơn anh em đã xem tới hết cuối video nha. Rồi em chúc anh em có một buổi chiều xem like vui vẻ nha. Rồi xin chào anh em, tạm biệt anh em, hẹn anh em ở clip tiếp theo nha anh em. Rồi, bye bye anh em.